Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Đức Nhân TV. Trong chuyên mục Thuốc Nam trong vườn nhà bạn hôm nay, Đức Nhân TV sẽ giới thiệu với các bạn về cây bí đao. Bí đao hay còn gọi là bí phấn, bí xanh, tên khoa học là Benincasa hispida, thuộc họ bầu bí và được biết đến với nhiều tên gọi khác nhau như bí phấn, bí trắng, bí cho, bí mỡ. Bí đao là cây thân dây neo có nhiều lông phủ và thường được trồng trên giàn hoặc có thể bò trên mặt đất. Lá hình tim, có xẻ thùy chân vịt. Cả hai mặt lá đều có lông cứng và kích thước lá từ 10 đến 20 cm. Hoa bí đao có màu vàng và mọc đơn. Quả thuôn dài, có thể dài tới 2 mét. Khi còn non, bí đao có màu xanh lục với nhiều lớp lông tơ bên ngoài, sau đó ngả màu nhạt dần và xuất hiện các đốm đốm sao trắng cùng với lớp phấn như sáp. Khi chín, hạt bí đao dạng dẹp, nhám và có màu trắng hoặc màu vàng nhạt. Cây bí đao thường được trồng ở nhiều vùng có khí hậu ôn hòa, ấm áp, tránh sương giá. Ở nước ta, bí đao cũng được trồng ở khắp nơi để lấy quả. Ta thường gặp hai giống chính là bí đá và bí gối. Bí đá có quả nhỏ, thuôn dài, vỏ xanh, khi già vỏ xanh xám và cứng, hầu như không có phân trắng ở ngoài. Bí đá dày cùi, ít ruột, ăn ngon nhưng cho năng suất thấp. Còn bí gối quả to, khi già phủ lớp sáp trắng, giống này dày cùi, ruột nhiều, lại cho năng suất cao. Bí đao rất dễ bảo quản. Nếu để nơi mát, khô ráo, cho thoáng, đừng xếp chồng lên nhau thì có thể để dành trong nhiều tháng. Để làm thuốc, ta dùng quả già là thịt quả, vỏ quả và hạt. Người ta không chỉ thu hoạch bí đao mà còn sử dụng luôn cả đọt non, lá và ngọn bí đao như một loại rau thông dụng. Tuy nhiên, ngọn bí đao được đánh giá là không ngon bằng ngọn bầu, ngọn mướp hay ngọn bí dợ. Giá trị dinh dưỡng của cây bí đao: trung bình cứ 100g bí đao tươi gồm có các chất dinh dưỡng như sau. Năng lượng là 13 kcal, carbon hydrate là 3g, lipid 0,2g, chất đạm 0,4g, nhiều chất khoáng như 19mg canxi, 0,3mg sắt, 12mg phosphor, 0,4g protein, 2,4g glucid và nhiều loại vitamin như caroten, B1, B2, B3 hay vitamin C. Sau đây là 8 tác dụng của bí đao đối với sức khỏe. Bí đao được sử dụng phổ biến trong đời sống khi được chế biến ra thành nhiều món ăn ngon và thức uống hấp dẫn vì nó có những công dụng như sau. Công dụng thứ nhất, tác dụng của bí đao trong làm đẹp. Uống nước bí đao thường xuyên sẽ cải thiện được làn da cũng như giúp tươi sáng lên một cách rõ rệt. Bạn có thể cho bí đao đã sơ chế vào máy xay sinh tố để ép lấy nước uống. Ngoài ra có thể kết hợp với một số loại quả khác để làm tăng hương vị và giá trị dinh dưỡng hơn. Nếu bạn bị da đen hoặc nám thì ngoài việc dùng nước ép bí đao, bạn nên lấy phần bã nước ép bí trộn với ít mật ong để đắp lên mặt sẽ cải thiện được tình trạng này. Tác dụng của bí đao trong giảm cân. Bí đao hầu như không chứa hàm lượng chất béo nào và có khả năng sinh nhiệt thấp nên sẽ giúp cho cơ thể giảm được tình trạng tích mỡ cũng như mang lại hiệu quả trong việc giảm cân. Nên uống từ 0,2 đến 0,5 lít nước bí đao mỗi ngày sẽ có tác dụng giảm cân bất ngờ. Tuy nhiên, vì bí đao có tính hàn theo đông y nên đối với những người có cơ địa lạnh thì tránh dùng nhiều và thường xuyên. Giúp cải thiện thị lực. Hàm lượng vitamin B2 trong bí đao rất cao nên nó có tác dụng giảm nguy cơ rối loạn mắt. Nhờ chất chống oxy hóa này làm giảm stress oxy hóa ở võng mạc, đồng thời còn góp phần giảm luôn cả nguy cơ thoái hóa điểm vàng. Tăng cường hệ miễn dịch. Hàm lượng vitamin C có trong bí đao cung cấp đến 19% lượng nhu cầu vitamin C cần thiết cho cơ thể mỗi ngày trong một khẩu phần ăn. Trong khi đó, vitamin C có tác dụng hỗ trợ kích thích sản xuất các tế bào bạch cầu, ức chế sự tác động của các gốc tự do và ngăn ngừa các tế bào khỏe mạnh bị đột biến, dẫn đến hệ miễn dịch được tốt hơn. Lợi ích tốt cho tim mạch.
Ngoài chứa vitamin C, trong bí đao còn chứa nhiều kali nên trở thành thực phẩm tốt cho sức khỏe tim mạch. Kali có khả năng làm giãn mạch cũng như giảm sự căng thẳng trên mạch máu và động mạch, giúp ngăn ngừa các vấn đề liên quan đến tim mạch như đột quỵ và đau thắt cơ tim. Về hỗ trợ phát triển chiều cao, vitamin C có trong bí đao không chỉ tăng cường hệ thống miễn dịch mà còn giúp cơ thể sản xuất thêm nhiều collagen tốt cho da. Đồng thời, vitamin này cũng có tác dụng đối với xương, mô liên kết, cơ bắp và các mạch máu, làm thúc đẩy quá trình phát triển xương, cải thiện chiều cao. Tốt cho hệ tiêu hóa. Bí đao chứa chất xơ dạng sợi rất có lợi cho đường ruột cũng như là thành phần quan trọng để hỗ trợ tiêu hóa, được hoạt động khỏe mạnh và ngăn ngừa các vấn đề liên quan đến tiêu hóa như táo bón, đau dạ dày, chướng bụng. Hỗ trợ cải thiện nhận thức. Sắt cũng được chứa trong bí đao. Đây là thành phần chính tạo nên hemoglobin và có vai trò trong việc vận chuyển oxy trong máu đến các mô. Đặc biệt, nhờ não bộ sử dụng đến 20% oxy trong máu để thực hiện các chức năng của não, nhất là sản sinh các neuron thần kinh mới. Vì thế, chất sắt sẽ giúp cho não bộ được hoạt động tốt, cải thiện trí nhớ và nhận thức tốt hơn. Bí đao có vị ngọt, tính lạnh, không độc, có tác dụng lợi tiểu tiện, tiêu phủ thủng, thanh nhiệt, tiêu viêm. Vỏ bí đao vị ngọt, tính mát, có tác dụng lợi tiểu, tiêu viêm, tiêu thủng, giải nhiệt. Hạt có tác dụng kháng sinh, tiêu độc, trừ giun. Bí đao là loại rau xanh thường được dùng trong các bữa ăn của nhân dân ta, cũng như dưa chuột. Có thể dùng bí đao ăn luộc hoặc nấu canh tôm, canh cua, làm nộm, xào thịt gà, thịt lợn. Bí đao còn dùng làm mứt. Mứt bí đao thường dùng trong các dịp Tết Nguyên đán. Ăn bí đao thông tiểu, tiêu phù, giải khát, mát tim, trừ phiền nhiệt, bớt mụn nhọt. Vỏ quả dùng chữa đái dắt do bàng quang nhiệt hoặc đái đục da chất nhầy. Hạt bí đao cũng dùng rang ăn và dùng chữa ho, giải độc và trị rắn cắn. Lá bí đao giã nát trộn với giấm, dịt đắp chữa các đầu ngón tay bị sưng, chín mé. Ở Campuchia, người ta dùng rễ nấu nước tắm để trị bệnh đậu mùa. Các bài thuốc đơn giản từ cõi bí đao. Bệnh phù thủng, khi cả mình và mặt đều phù, dùng bí đao cùng củ hành nấu canh với cá chép ăn theo nam dược thần thiệu, hoặc dùng bí đao 40g, đậu đỏ 40g, sắc đặc uống hàng ngày theo kinh nghiệm dân gian. Bị đái không thông do bàng quang nhiệt hoặc đái đục da chất nhầy, dùng vỏ đạo sắc đặc uống nhiều sẽ đái thông theo nam dược thần hiệu. Bị ung nhọt ở phổi hay ở đại tràng, dùng hạt bí đao, bồ công anh, kim ngân hay ý dĩ, diếp cá đều 40g, rễ lau 20g, hạt đào, cát cánh, cam thảo đều 10g, sắc uống. Vừa rồi là những công dụng tuyệt vời của cây bí đao. Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi và ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.